Xin chào các bạn nhỏ, cô tên là Thùy Trâm và ngày hôm nay cô sẽ hướng dẫn cho các bạn một nội dung rất là thú vị trong chương trình Hóa 10, bài số 2 thành phần nguyên tử. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau khám phá về quan điểm của nguyên tử trong các giai đoạn lịch sử. Vào những năm 470 đến năm 360 trước công nguyên, nhà triết học Demosthenes, đây là một nhà triết gia người Hy Lạp, ông đã đưa ra một ý tưởng rất táo bạo. Ông tưởng tượng rằng nếu chúng ta có một đồng tiền vàng, ta cứ chia đôi rồi chia đôi mãi, cho đến một lúc nào đó không thể phân chia được nữa. Cái phần tử cuối cùng không thể phân chia được đó, ông gọi là atomat, theo tiếng Hy Lạp có nghĩa là không thể phân chia, và từ đây khái niệm nguyên tử đã xuất hiện. Tuy nhiên, khái niệm nguyên tử của Demosthenes đã bị lãng quên cho đến đầu thế kỷ thứ 19. John Dalton là nhà hóa học, vật lý học người Anh. Ông đã qua các thí nghiệm thấy rằng có các đơn vị chất tối thiểu để chúng tác dụng vừa đủ với nhau, đó chính là nguyên tử. Vậy, nguyên tử là đơn vị chất nhỏ nhất, không thể phân chia, chúng kết hợp với nhau theo những tỷ lệ nhất định để tạo ra chất. Vào cuối thế kỷ 19, đầu thế kỷ 20 đã bắt đầu có những cái ý tưởng táo bạo hơn về nguyên tử. Bằng thực nghiệm, các nhà khoa học đã chứng minh được sự tồn tại của nguyên tử và kết luận rằng nguyên tử có cấu tạo phức tạp. Cụ thể đó là Thomson, ông đã tìm ra được electron. Hai học trò của ông là Rutherford và Chadwick đã tìm ra được proton và neutron. Chúng ta sẽ khám phá xem Thomson đã tìm ra được electron như thế nào. Vào năm 1897, Thomson đã bố trí thí nghiệm như sau. Ông thiết kế một ống thủy tinh. Ống này mình gọi là ống tia âm cực. Dưới đáy ống thủy tinh, ông sơn một lớp màng huỳnh quang. Mục đích là khi có những hạt vật chất chạm vào lớp màng huỳnh quang này sẽ phát sáng. Ông có thể quan sát được những cái hạt vật chất đó. Những cái hạt này thường là những cái hạt mang điện tích hoặc là mang năng lượng cao. Sau đó ông tiến hành phóng điện vào trong ống thủy tinh này và ông quan sát. Ông phát hiện xuất hiện một cái điểm sáng ở màn huỳnh quang. Và kỳ lạ thay, cái điểm này thẳng hàng với điểm ở cực dương và cực âm của nguồn điện. Vậy, ông dự đoán tia hạt vật chất này đi theo quỹ đạo đường thẳng như trên hình. Vậy, kết luận khi phóng điện qua ống thủy tinh xuất hiện tia đi ra từ cực âm. Tia đi ra từ cực âm cho nên chúng ta gọi cái tia màu đỏ này là tia âm cực. Các bạn lưu ý nha. Tia đi qua từ cực âm nên chúng ta gọi là tia âm cực. Tuy nhiên, ông không biết được rằng cái tia này mang điện tích như thế nào, âm hay là dương, cho nên ông đã bố trí thêm hai thanh kim loại tích điện mang điện tích trái dấu. Và ông phát hiện ra tia âm cực lệch về phía cực dương của trường điện. Chúng ta vẫn thường nghe là trái dấu thì hút nhau. Vậy tia âm cực lệch về phía cực dương của trường điện chứng tỏ rằng chùm tia âm cực này mang điện tích âm. Và đó là chùm electron. Cô xin nhắc lại. Tia âm cực là tia xuất phát từ cực âm của nguồn điện. Tia âm cực lệch về phía cực dương chứng tỏ tia âm cực mang điện tích âm. Cùng nhau tìm hiểu xem Rutherford đã tìm ra hạt nhân như thế nào. Vào năm 1911, Rutherford đã thiết kế thí nghiệm như sau. Ông dùng một hộp chì bắn một chùm tia alpha xuyên qua một lá vàng mỏng. Và ông quan sát cái đường đi của các hạt alpha này trên màn huỳnh quang. Và ông nhận ra rằng hầu hết các hạt alpha đều xuyên qua lá vàng này. Điều đó chứng tỏ rằng nguyên tử có cấu tạo rỗng. Chính vì nguyên tử có cấu tạo rỗng cho nên các hạt alpha mới xuyên qua được các lá vàng. Tiếp theo, ông quan sát thấy một số ít hạt alpha bật ngược lại. Khi hạt alpha bật ngược lại có nghĩa rằng trong nguyên tử có một cái vật gì đó đã cản chúng lại. Điều đó chứng tỏ rằng ngoài electron thì nguyên tử ở phía tâm của nguyên tử có chứa hạt nhân kích thước rất nhỏ. Chúng ta sẽ khái quát lại tất cả những kiến thức mà các nhà khoa học đã tìm ra được thông qua sơ đồ tư duy sau. Đó là sơ đồ tư duy về nguyên tử. Về đặc điểm cấu tạo thì nguyên tử có cấu tạo dạng rỗng. Và nguyên tử không mang điện tích nên chúng ta gọi là trung hòa về điện. Do đó tổng số hạt electron sẽ bằng tổng số hạt proton. Nếu chúng ta xem như nguyên tử là một khối cầu
thì lúc này khối cầu này sẽ có đường kính là 10 mũ trừ 10 mét. Về cấu tạo, nguyên tử lớp vỏ sẽ gồm có một hoặc nhiều electron. Một electron sẽ mang điện tích tương đối là -1 và khối lượng của electron rất nhỏ, chỉ chiếm 0,0055 AMU. Thì AMU này các bạn sẽ xem đây là đơn vị đo khối lượng của các loại hạt ở trong nguyên tử. Đo khối lượng của nguyên tử. Vậy thì mình sẽ thấy rằng là tùy vào cái đối tượng có cái cân nặng như thế nào, có cái khối lượng như thế nào, nó sẽ có một cái đơn vị đo phù hợp. Ví dụ để đo khối lượng của một con voi thì mình sẽ dùng đơn vị là tấn. Để đo khối lượng của một con gà mình sẽ dùng đơn vị là kg. Đo khối lượng của một viên thuốc mình sẽ dùng đơn vị là miligam, bởi vì nó quá nhỏ. Còn hạt electron cũng là một hạt rất là nhỏ, cho nên cái khối lượng của nó vô cùng nhẹ luôn. Do đó mình sẽ sử dụng đơn vị khác, đó là đơn vị AMU. Thì các bạn thấy là AMU chỉ là một cái đơn vị đo khối lượng của hạt ở trong nguyên tử. Vậy thôi. Và tiếp theo, ở trong tâm của nguyên tử sẽ là nhân. Hạt nhân sẽ mang điện tích dương. Trong hạt nhân sẽ gồm có hai loại hạt, đó là hạt proton và hạt neutron. Hạt proton sẽ mang điện tích là +1 và khối lượng là bằng 1 AMU. Để các bạn nhớ nha, cái này là gần bằng nha, gần bằng 1 AMU. Tương tự ở electron cũng vậy, gần bằng 0,00055 AMU. Về neutron là một cái hạt không mang điện. Khối lượng của nó cũng gần bằng khối lượng của hạt proton gần bằng 1 AMU. Vậy khối lượng AMU thì mình cứ tưởng tượng giống như là 0,00055 AMU, giống như mình tưởng tượng một cái hạt electron mình đem lên cân mình đo nó sẽ ra được con số đó. Một hạt proton mình đem lên cân nó sẽ ra được con số là 1 AMU. Một hạt neutron mình đem lên cân nó sẽ ra được con số là 1 AMU. Tất nhiên ở đây cái hình này chỉ mang tính chất tượng trưng để mình dễ nhớ bài, chứ bản chất thì nó không có đúng nha. Tại vì hạt electron, hạt proton, hạt neutron rất là nhỏ, cho nên mình không thể nào lấy một cái hạt để mình đem lên cân được giống như trên hình. Ok ha.